Rita, Khi they're các all bạn full. Doesn't matter. khi các bạn mở cái phần mềm Rita lên thì cái cửa sổ đầu tiên nó hiện nó sẽ bung lên, đó là cái cửa sổ như trên màn hình là Activate License. It will appear a window like this with a license number. Every license, it gets attached to a machine. So one license, one machine. Nghĩa là một cái bản quyền, cái số đó thì nó sẽ gắn vô trong cái phần cứng của máy tính các bạn, rất là quan trọng nha. Cụ thể là dán vô trong cái ổ cứng luôn nha các bạn. If you wanna change the license, if you wanna change the computer, before do the change, you have to let us know. We uninstall it and we install it in the new one. Rất là quan trọng để điểm này nha. Khi các bạn nâng cấp máy tính thay đổi phần cứng thì trước tiên là phải là thông báo với hãng để họ lấy cái đó ra và họ sẽ gửi về một cái thông tin về Activate mới. Cho hỏi thêm một cái để giải thích luôn cho mọi người luôn. Nếu mà bất chợt cái ổ cứng của các anh em sử dụng, anh em kỹ thuật sử dụng nó hư bất chợt thì mình có thể làm cái công tác đó được hay không? Để giải thích luôn cho anh em. One question. During the using This microphone a bit, tell him I need your microphone a bit louder here. Yes. Just for her. Sorry guys, I cannot hear it properly. Within the using the Rita software, if the hard drive is broken, Say again? if the hard drive of the laptop is broken, Yeah, if it's broken, it's broken. You don't have the time to do it. he talk about that. Yeah. What Then- he should do for the license? Contact us. Okay. Let us know. The reason is, if you change to another laptop, the license number will change. So your activation code, it will not be valid. Cái thao tác, cái câu hỏi của anh Vũ là trong trường hợp mình đang sử dụng máy tính bình thường thì cái phần cứng nó hư, hoặc là cái ổ cứng hư thì làm sao mình cũng vẫn phải báo hãng để hãng gửi lên một cái số license mới. Thì là mỗi một cái phần cứng nó dính với một cái số khác, chứ nó không có dùng cái số cũ để tái sử dụng không được. Thành ra mình phải báo hãng. So before don't do any change in the laptop, please let us know. Thì tất cả những cái thay đổi về phần cứng của máy tính này nọ thì vui lòng báo cho hãng trước. Alright, so you should have received a PDF with the installation guide, correct? Các bạn có nhận một cái file PDF nó hướng dẫn về cách cài đặt hay không trong cái folder đó. So when you open it, She say don't have the PDF no, file. she no. Pepe has installed a folder in their laptops, correct? Otherwise, I will give them. That's not a problem. Nếu họ có thì chúng tôi sẽ cung cấp sau. It's okay. No worries. It's okay. It's okay. So what I'm trying to say is, once you open Rita, it will appear a window like this with your activation code, with your license code. Sorry. Thì các bạn sẽ có một cái cửa sổ nó hiện lên với một cái dãy số là cái license code và cái hàng đầu tiên. The next step is to take this number and send an email to this email address requesting the activation code. Cái bước tiếp theo là mình sẽ lấy cái số của cái hàng đầu tiên, mình gửi về cái email là info@geodiosolution.com á, để mình xin cái activate code. So once you have received down my voice down Cái headset nhỏ xuống. down here. Down here. Cool. So once you receive the activation code in the email, you put it into the window. Take a picture for your records. So just tell it. Hãy sẽ gửi lại bạn một cái số activate code, thì mình dán vào cái hàng thứ nhì và mình chụp hình lại cái sổ này để mình lưu trữ. So the reason is, if I know your name, if I know your email address, if I know your license number, if I know your code, if you have a problem tomorrow, I can help you better because you are in my database
all your details so I can give you better support. Nghĩa là khi các bạn có những cái thông số về email, thông tin đầy đủ thì hãng sẽ hỗ trợ chúng ta tốt hơn. Is that part clear? How to finish the installation? Thì tới đây không biết có vấn đề gì hay không mà. Mình có 4 bước ha. Đầu tiên mình cài phần mềm, mình mở lên cửa sổ, mình copy cái license number, mình gửi email cho hãng. Hãng để được lại mình cái activation code, mình lưu trữ lại. Any questions about it? Có câu hỏi nào không ạ? Alright, this is really important to finish the installation of Rita full version, Rita demo version, and Rita SPL. It's the same process. Thì tất cả ba cái phần mềm như là Rita bản full, bản demo hoặc là Rita SPL thì cái quy trình cài đặt nó y chang như nhau. And this is the email address. Và cái địa chỉ email cũng giống nhau. Anyway, who else it didn't finish the installation? Who's Thì missing? ở đây có anh chị nào chưa có xong cái phần cài đặt hay không ạ? Mình vui lòng giơ tay lên để bắt đầu. Rồi. Những ai mà bị cái vấn đề mà cài đặt You didn't finish? Mình vui lòng giơ tay cao. It's not finished. That's the trainer. But I finished and Rita to sick. I don't have SPL full. Okay. He missed. Okay, no problem. So in that case, you have to do this. Anh làm lại hai bước này. Cho cái Rita SPL. No so, không có cái nguồn để cài. Của mấy em có gửi cho It doesn't have. cái suột cài SPL. Okay, tell it that Cái suột cài SPL. the most important as of now for the course is the Rita full or demo. This is for the course. When we finish the class, we sit down together and we see which is his problem. But, so does everybody has Rita installed already? Bây giờ Rita. You were missing? You were Có ai missing chưa có Rita? Rita không ạ? Hello. Who? Có Okay. anh chị nào chưa có cài Rita không? Vui lòng giơ tay lên để mình biết để có. This guy don't have Vista. Don't have what? Chưa cài. He cannot install. He cannot install. Does he has the file? Em có phải cài chưa? Did he download it? Em cài sao mà em không cài được? Em có thể có bước trên Okay. bảng. Whoop. He already up to the activate license. Rồi em copy cái này. Rồi em gửi mail theo cái thông tin info đó. Rồi không biết còn anh chị em nào mà chưa có cài được Rita hay không ạ? Cái của em thì tí anh trả lời, anh hỏi hãng rồi. Cái đó là Như thế này có một bạn đây chưa cài Rita. Đấy, nhiều anh em gặp phải trường hợp mà các bạn thường mua cài rồi không có được. Danny? Yes. What's the thing? So he's doing that. Okay, fine. Anybody else? Còn ai chưa có Rita không ạ? Thì mình dĩ nhiên thì mình phải có internet mình mới làm. Everybody has. Sorry. So everybody has Rita already except this gentleman, and he had a problem as well. So only two. Fine. Enough. Now, sum up. Rồi, bây giờ tới phần mềm sức mắt á. This is the prediction software. All right. Does everybody has downloaded and installed it? Về phần
phần mềm sức mắt thì các bạn mình đã cài đặt hết chưa à? Có anh chị nào chưa cài vui lòng mà mình cũng giơ tay lên để có thể là hỗ trợ. Sorry? Okay, no worries, no worries. Only one. That's not a problem. So, everybody, guys, please, everybody should download the database from the website. Và một cái thông tin khi mà mình sử dụng cái phần mềm sức mắt, mình vui lòng mình tải xuống cơ sở dữ liệu trên website. So, if you go to Global Other Solutions, yeah, and then go to Apps, right? Các bạn vào trang web của Global Solution, vào cái cửa sổ là App. Once you click onto Map, it will appear here in red color, balloons. Và Okay. mình trỏ vào cái mục balloon màu đỏ. So you click on it, Bấm vào mục balloon and you have a database of speakers. và sẽ vào một cái folder Google Drive tất cả những cái hãng lo mà có ở đây. Alright, so in here you can use, for example, let's say Mayor, right button, Ví dụ như hãng Mayer Sound and download. Yeah, so what are you gonna download is the database of some Mayer Sound models. See, these are the models that you're gonna download into your laptop. thì đã phân loại theo từng mẫu sản phẩm rồi, các bạn chỉ download về máy tính mình thôi. These models are the one that you can use into Map later. So this is the database that you need to download in order to make work to Map. Đây là những cái cơ sở dữ liệu mà các bạn cần phải tải về để có thể sử dụng được với phần mềm sức mắt. Alright, so Map cover, Rita cover, so everything is fine. Any questions about any of the softwares that we are talking about? No. We might use it, or today I don't know, but tomorrow for sure everybody will use it. Rồi, liên quan tới hai cái phần cài đặt của hai phần mềm Rita và sức mắt thì cái quy trình cài đặt đã là như thế đó. Thì bây giờ các anh chị nào có những cái câu hỏi liên quan tới hai cái phần này hay không? Có những gì mình đang bị máy tính trục trặc gì đó thì bây giờ mình đặt câu hỏi. My recommendation about these files, guys. Pay attention to this. Ideally, just download a few brands in one go. For don't overload your laptop with data. Alright, so you can download. No need to download everything. Just need to download a few ones that you are interested to. Don't overload your storage. Nghĩa là mình chỉ download những cái cơ sở dữ liệu, những thương hiệu và cái mẫu mã nào mà mình cần thiết mình đang sử dụng, chứ mình không có lấy full, nó sẽ rất là nặng máy. This is really interesting for him as well, because he might use the brands. Any questions about it? Anh chị có câu hỏi không này? Nó cơ tạo mới là sao? Nó cơ tạo mới là sao? Please go ahead. Cái phần anh Doan anh vừa nói là liên quan tới cái phần sức mắt, và anh cũng giới thiệu một cái đường link vào các cái tham số, những cái data đó, những cái thông số của các cái hãng đó, anh có để sẵn cái đường link ở trên cái website. Anh em nào muốn tham khảo những cái bước hướng, những cái response mà anh đã đo cho các hãng này rồi đó thì có trên đây. Mình không cần thiết phải download về hết trong cái máy mình chỉ cần download những cái gì mình muốn tham khảo thì mình download về. Chứ nhiều khi các anh em download nhiều quá nó đầy cái máy của mình. Ok ha. Ok, thank you. Rồi thì bây giờ là hồi nãy là cũng có rất là nhiều câu hỏi liên quan tới phần cài đặt hai phần mềm này nè, thì mình tranh thủ thời gian mình hỏi ảnh liền để ảnh giải đáp liền. Tại vì mình sử dụng 2 ngày, hôm nay ngày mai. Ví dụ cứng hơn đúng không? Giờ mình cài lại máy thì sao anh? Em nói cho mọi người có thể hỏi cùng câu hỏi với em. Đó. Contact nó liên hệ với Máy tính hư mình đã trả lời rồi nha. Máy tính hư là mình contact rồi. Cái đó là máy tính hư độ cứng hư. Lúc nãy anh có nói là em chụp hình lại cái Tất nhiên là sổ. như vậy là anh giải thích hơn cho nhanh. Khi mà em mắc T-code đó là nó có một cái license number trước ha, thì em chụp hình cái license number
Còn cái khi mà em đã mua code luôn, có cái license code thì em nhập cái license code vô, em copy cái đó, em chụp hình cái đó. Dạ, em lưu trữ. Cái đó là hư. Để sau này á, nó có một cái vấn đề gì cái máy tính của em đổi máy tính cũng được, hoặc khi cái máy tính em xài bất chợt hư không thì em có cái license code đó không, em gửi em sẽ hỗ trợ. Rồi Có nó gì sẽ mà có câu hỏi đem lại nào cái khác code cho không? em. Cứ cài máy mới lại là Nghĩa là bây giờ cái câu hỏi là bây giờ Thì mình thường đã cài anh hết em rồi, anh bình thường cái gặp nhất nhưng mà là mình bị cái hư khi phần cứng. mình đổi máy hoặc khi cái ổ cứng nó chết, đúng không? Hoặc khi là xin lỗi Cái này anh vô phần cái app, cái virus gì app nó đây. phá cái máy mình. Rồi anh ghi cái app Mình phải cài lại đúng tên không? là Thành ra mình phải chụp hình cái code đó và mình lưu cái chỗ khác. Ví dụ mình thấy lên trên lao mình. Đúng rồi, ra phải vô trang web. Rồi. Thì một tiếng cái giờ giải lao hoặc là cuối giờ mình ảnh sẽ đi từng cái máy. Thì hiện tại phần đông anh chị ở đây đã cài hai cái phần mềm mình sử dụng là Rita và mắt rồi. Thì để không có thời gian khi mà anh sẽ đi tiếp phần nội dung. Chứ bây giờ là có nhiều người đã cài rồi, lại từng người thì nó rất là mất thời gian. Okay, so if there is not any questions, we should carry on with the presentation, right? Is it any questions about it, about the softwares? Còn câu hỏi nào hay câu hỏi nào đây không ạ? We are not going to read them right now, so we still have some time before that. Thì mình vẫn có những cái thời gian trống là thì cái tea break hoặc là thời gian ăn trưa hoặc là cuối giờ thì vẫn có thể là mình trực tiếp máy tính. So, sorry? Yeah, but I wanted to. Where is that? Because it goes in steps. No, yeah, but I wanted to. Okay. Alright guys, let's swap to this one. Thì hôm qua là mình gặp ở đây ha. So I just wanted to show you something guys that I think is gonna be really helpful for you. Can I have the remote please? Yes, of course. So with Pepe yesterday we were talking about cycles and time about the phase. Alright, I think this graphic is gonna help you if you don't have any if you have any questions. Thì đây là cái ôm là các bạn qua cái vòng tròn với là cái đặc tiến pha. So this is an example of what happened when we apply 1 millisecond to the frequency of 1 kilohertz. Thì đây là một cái mô phỏng khu tín hiệu ở 1 kHz và đi đúng một vòng chu kỳ. So we say that the period for 1 kilohertz is 1 millisecond, correct? Thì thời gian thực hiện chu kỳ của tín hiệu 1 kHz là 1 giây ạ. Which means it takes 1 millisecond in do from 0 all the way to 360 degrees. Nghĩa là để đi hết một vòng tròn tín hiệu này cần thời gian là 1 giây. Now, how do we see this in analyzer? Thì chúng ta sẽ xem cái vòng tròn ở bên tay trái trên cái phần mềm phân tích như thế nào. We start in 0, we come down to 180 degrees, we go back, and then we finish at the same position in 360. This is not 0 anymore, this is 360, because it continues rotating, okay? So if this is working, there you go, see? Same move. Rồi. Yeah? Hoàn thành chu kỳ của một ký. Nhưng mà trên cái phần mềm phân tích thì nó sẽ lại có một cái đoạn cắt, các bạn thấy không? Nó xuống tới dưới và nó sẽ trở lên trên và nó đi xuống nữa. So Nghĩa là nửa vòng tròn, hai nửa vòng tròn. is the same information expressed in two different ways. But this is exactly, try, exactly the same. See? Thì hai cái này nó giống nhau hoàn toàn.
This guy is this guy. This 180 is 180 and 360, 180, 180, sorry, 0, 180, 315, 360 is this guy. So we have thì khi mình đã trở về cái trục ngang là vị trí 0 và đã hoàn thành một vòng tròn 360 độ. So we have complete a full cycle, which is from 0 to 360 degrees. Full cycle is complete. Thì chúng ta đã đi hết một vòng tròn từ 0 độ cho tới khi mà trở về 0 thì nó tương đương với lại là 360 độ. Alright, is that clear? Thì cái đây không biết nó có rõ ràng hay không ạ? Tại mình phải đọc được cái thông số này, cái này khá là quan trọng. This has to be really, really clear, okay? So I'm gonna make a question. Bây giờ anh sẽ hỏi các bạn một câu hỏi. 1 kilohertz, 1000 hertz, 1 millisecond. Yeah? So, Tín hiệu là vẫn là 1 kHz và cái thời gian một chu kỳ là 1 giây. okay, so how long, which is the period for 2000 hertz? Thì cái tín hiệu 2 kHz, cái thời gian một chu kỳ là bao nhiêu? Bao nhiêu mili giây? 1,5. The one answer is the half, Hmm? 0.5 millisecond. That's correct. Đúng rồi, câu trả lời đúng. What that means? While 1 kilohertz, it takes 1 millisecond, 2000, it does it twice. You can see here. 1, 2. 2 cycles in 1 millisecond. Nghĩa là đối với tín hiệu mà 2 kHz á, thì 1 giây nó đi được 2 vòng. Đúng không ạ? Right? This is really important. The same it happens with the rest of the frequencies. So in 1 millisecond is one full cycle for 1 kilohertz, but not for 2, not for 3, not for 4, only for one frequency. Yeah? If we give, sorry, Thì cái thời gian 1 giây á, của một chu kỳ thì chỉ có một tần số là 1 kHz thôi. 2 kHz, 3 kHz, 4 kHz thì cái thời gian nó sẽ khác. question, if I give, instead to 1 millisecond, if I give 0.5, Nếu thời gian là 0.5 giây, thời gian một chu kỳ, xin lỗi. how many cycles in 0.5 we have complete for 1 kilohertz? Thì đối với tín hiệu 1 kHz là bao nhiêu vòng tròn? Nửa phải không? Half second. Yes, Đúng rồi ạ. that's the correct answer. So if we have that clear, we can calculate. Tới đây thì là chắc là nó dễ hiểu hơn qua đúng không ạ? Yeah. So is that clear for everybody? Yeah. Right. Jeez. Okay, man. No problem. All right. So if this is clear, because this is gonna help us all the time, all the time. So if I pass the guy, okay, let's go. Okay. Now, I would like to talk about analyzers. How many people use analyzers? Ở đây Software? các bạn anh chị mà đã từng sử dụng cái gọi là phần mềm phân tích chưa ạ? Phân tích tín hiệu anh chắc là cái gì? Có không ạ? Xem giống như những phần mềm mà mình hay đo đó. Phân tích tín hiệu đấy là nó gọi tên nó miễn phí xíu. Smart Để line. ảnh nắm để ảnh Any? Đó. Any? Đó, yes. Smart line. Yes, everybody, right? So we are going to talk about what are we going to see, what are we going to see in the softwares, and then we can look straightforward. So we are going to see the coherence. The coherence, it shows the quality of the signal expressed in percentage. thì có cái cơ sở gọi là cơ sở cái thuật ngữ gọi là cơ sở coherence thì nó tính là bằng phần trăm. What does this means? If you have too much action here, it means your data is not good. Cái điều nó quan trọng là nếu các bạn có những cái điểm nhọn trong cái tín hiệu như trên bảng này
thì mình có thể dự đoán được là cái tín hiệu nó đang không có nó So, tốt, nó sẽ xảy ra nói chung là không tốt. so in order to take good decisions, you have to have a good data. Để mà có chất căm tốt thì thứ nhất là mình phải có cái dữ liệu tốt, dữ liệu như là tín hiệu đi. So that's why it's important as well to know these parameters that you're gonna see on the screen. Đó là lý do tại sao mà tôi nói là cái cách đọc những cái thông số trên phần mềm này là cực kỳ quan trọng để dự đoán biết được là cái âm thanh có tốt hay không ạ. This is not what I wanted to show. Sorry. Ah. Oh god. Sorry guys, let me just. This is not what I wanted to show now. Did you go? Ah, here. Okay. Okay. So, another window that we're going to see is the impulse window. What the impulse is telling us? It shows the arrival timing of a signal concerning the reference signal as well as the frequencies content in the negative and positive amplitude range, which is similar question that you did yesterday. Thì có một cái sổ gọi là cái cửa sổ là impulse, thì nó sẽ hiển thị cái tần số và cái biên độ cộng và trừ xung quanh cái tần số đó. So in here we can see time. Và thời gian. How long does it take? This is zero time. Yeah, and this is the amplitude. This is zero time. How long does it take the signal to come to the software? Đây là cái thời gian gần bao nhiêu lâu thời gian để nó trở về vị trí không lại. And also it's telling us if the polarity is positive or negative. Thì cái trục đứng là cộng và trừ, cái trục ngang là cái thời gian. So when most of the energy is on the top, it means that it's positive. If most of the energy is at the bottom, it means it's negative. Thì nó nằm ở phía dưới cái trục ngang thì là cái giá trị trừ, và phía trên là giá trị cộng. Right? So next one. What's wrong? Did I touch too fast? Oh yeah, sorry, my fault. Okay, magnitude windows. What are we seeing here? What's the information that we can read here? Thì cái cửa sổ magnitude thì không biết là các bạn đọc được cái gì trên đây. Frequency. Sorry? Can you repeat please? Frequency. Frequency. Frequency, that's correct. What else? Ngoài tần số còn gì nữa mà? Độ lớn của tần số. Frequency level. That's correct. That's correct. So, we know which frequency are we, frequencies here, and level of that frequency in particular. We can see in two ways, in a linear way or in a bars way. So depending what you need at the moment, you can choose. But the same, at the end of the day, it's the same information, expressed in two different ways. So you choose your the way that will help you the most. Thì cái này là cái trục ngang là thì theo tần số, và cái giống như các bạn nói cái level, thì cái này nó có hai dạng hiển thị, một dạng là bằng những cái thanh bar, hoặc là những cái dạng phí tính như vậy. Yeah. So it represents the level of frequency data obtained through the transfer function that we saw yesterday with Pepe, right? With the transfer function, we got some data, correct? This is what we get. And it's relative. Hôm qua mình nhớ là cái ảnh vẽ cái hộp luôn. Thì đây là cái mối quan hệ giữa cái đầu ra và cái đầu vào. Phase window, our best friend or our worst enemy. Đây là cái cửa sổ về gọi là pha. So this is the same that we saw a few slides back, but this is with real information. This is with a capture, but it's the same. You got 0 degrees, 180, minus 180, and it turns. So this is from here to here to here. Now, as we can see in an example, in this example, it comes in 0, comes down. So this is half a cycle.
Then full cycle when reach zero again, correct? Which is over here. Rồi cái trục đứng là nó ở giữa là 0 cho tới 180 độ và phía dưới là trừ 180 độ. Thì tương đương với lại từ 0 tới 180 là nửa vòng tròn. Ví dụ như cái bên đây đi từ 0 cho tới trừ 180 độ nha, mình đã thực hiện nửa vòng tròn. So can anybody tell me around which frequency is full cycling here, completes one cycle? Rồi câu hỏi này mình mới trả lời xong, trả hỏi lại là cái tần số nào khi thực hiện một vòng tròn hoàn chỉnh ở cái hình này. Where is it complete? Or where is our store? Any information related to this? Đúng rồi, khi các bạn nhìn cái hình trên đây thì các bạn sẽ nói cho anh biết là khi chúng ta thực hiện một vòng tròn hoàn chỉnh là tương ứng với lại cái tần số nào. Tất nhiên ý anh hỏi là hỏi cái cách của mình nhìn lên cái màn hình đó, mình đọc được cái con số trên đây không? Đó, nó đang hiển thị cái tần số nào, thời gian nào? Đó, đang đọc cái màn hình. Yeah. Đúng rồi, mình phải đọc được, tại vì cái trục ngang á là trục tần số ha. Đúng rồi, đó trục đứng là như là từ trên có một cái độ của một vòng tròn cắt ra nữa, phía trên là nửa vòng tròn, phía dưới nửa vòng tròn. Thì nó hiển thị là trừ thôi, trừ ra cũng là chung quy là 360 độ của một trục. Bao nhiêu anh? Mấy? 150. One answer is 150. No, I tell you why. 300. This is a signal of a group of frequencies, not one frequency. So this is the response of a signal, not one frequency. But yes, you were looking from the good point of view. Nghĩa là đây là một tín hiệu, thì trong tín hiệu nó có rất là nhiều số đúng không? So what happens is you have to think if you are looking at one frequency response or a ping noise or a signal or whatever it is. So it's going to show you different information. All right? Thì mình phải chọn, mình coi gì mình chọn các tiếng vang theo một tần số hoặc là một tín hiệu hoặc là pin gì đó thì cái phần tích nó sẽ cho cái kết quả khác nhau. Do one test. Do you have Rita? No, wait. You didn't get it. It's okay, brother. It's okay. No problem. This is not an exam. You're not gonna go to Yale. No worries. Do you have Rita? Anh có cài Rita chưa? Do you have Rita installed? Cho máy tính Okay. được không? Do one thing. In the engine, click one of the buttons. Anh click vào trong cái cửa sổ cái ô engine á. So then, in the middle of this, let's do it together, everybody. Ok, bây giờ mình mở đi vào vị trí. Let's do it together, everybody. Mình làm chung So, ha. I'm gonna try to do myself here. All right. So, do you see my screen, guys? Mọi người mở phần mềm Rita lên nè. So this is a way that we can use Rita full and Rita demo. Giống nhau hết nha, demo full thì nó giống nhau. So if we click directly without doing anything in any full or demo, if we click in here, appears a blue line, correct? Mình click vào cái ô vuông đầu tiên ở phía dưới bên tay trái nha. Và làm gì không ta? Nó sẽ hiển thị cái màu lên. Apply the delay that you want, 1 millisecond, for example. Mình chỉnh delay là 1 giây ha, chữ delay. There you go. Và bạn sẽ có cái đó tiếng file. Choose any frequency, choose any delay, and you will see the result. So, Rất nhanh. what I was trying to say before, because in here we are talking about one frequency. When you are using a signal, a speaker, or whatever, you're using many frequencies at the same time. Yeah, so you will see the global information, not one frequency only, because the speaker it reproduces an amount of frequencies. Cái điểm này rất là quan trọng các bạn. Như là hiện tại trên màn hình hiển thị một tần số là một tiếng đồng hồ. Tuy nhiên ở thực tế là khi mình đo từ lo hay gì đó thì nó là một cái tín hiệu nha, nó chứa nhiều tần số khác nhau, rất là quan trọng nha. All right. So the goal of all of these exercises
is to have an idea of what information are we getting. Nghĩa là mình phải hiểu mình đang nói gì. Okay, so in the virtual DSP, you can use any put. Điện ở cái cửa sổ DSP chúng In ta here, sorry brother, in here, you can choose a frequency that you want, 2000 Hertz. mình có thể đổi qua 2 kHz. Yeah, this is the same. So, what if I give to this signal 2 milliseconds? 2 mg. Guys, question please. If I give 2 milliseconds, 2 milliseconds. I give 2 milliseconds, correct? Where do I have the first cycle totally complete? Where, in which frequency? Khi mà giờ thông số ghi là 2 mg thì để hoàn tất một cái vòng tròn hoàn chỉnh. I gave 2 milliseconds. Delay here. You can do in your laptop as well if you want to. I want to know which frequency are we complete the 360 degrees, the first cycle. Rồi, nghĩa là mình đặt cái máy tính mình và mình đọc cái máy tính mình và mình trả lời với lại anh diễn giả. Cái đề bài là bây giờ là 2 mg. Bingo. 20 giây trên 2 kg. Bingo. This gentleman is right. Why? Tại sao? 500 Hz has a 2 millisecond cycle. All right. 360 degrees. Bingo. There you go. Exactly that. Do you mind to say that in Vietnamese for your colleagues? Nói tiếng Việt cho mọi người cùng nghe thêm. 500 Hz sẽ có Wait for the sẽ microphone. có cái chu kỳ là 20 giây để hoàn thành cái chu kỳ 360 độ của nó, thì nó gấp đôi cái 1000 Hz, có nghĩa là cái bước sóng nó dài hơn, cần nhiều thời gian hơn để hoàn thành cái cycle đó, bị gấp đôi. Thank you. Everybody understand that? Okay, I'll do myself on the screen. And in 0, yeah? You can do as well in your laptop if you want to see closer. You're in 0. You come down to, how many degrees is this point? How many degrees? Anh diễn ra là bao nhiêu độ? Here. 180. How many degrees? Là bao nhiêu độ? 180 độ. Sorry? 180 độ. 180. Correct. Then, if we are 180, in which point of the wheel are we? Điểm nào ở vòng tròn này? Cái vòng tròn mà quay đấy. Nó tương đương với điểm nào ở vòng tròn? Nằm phía dưới. Nằm âm. Bên trái. Bên trái vòng tròn. It's the left hand side of the cycle. Âm số được xe bên đó. Left side of the cycle. Which means Đúng Không, không? đúng rồi. almost. Bên trái đúng rồi, nhưng mà Come on, almost there. ý là nó muốn nó hiển thị gì, ý là nó muốn nói gì. Nếu mà vị trí nào mà bên trái vòng tròn. Tức là âm thanh nó bằng không á. Come on, you can. It's super easy. You got a circle. Let me see if I can draw it myself. Is there? Okay, let me swap it 1 second. Can you go back to the slide, please? Yeah, so this is the cycle. This is the cycle. What did you say? Where about? Which point? Cái điểm nào? 180 độ đúng không ạ? 180. Here. Yeah. What does this means? Thì ở điểm đó thì nó nghĩa là ý nghĩa là gì? This means half a cycle, correct? Nghĩa là nửa chu kỳ đúng không ạ? Đi ngược phải. Đúng rồi, ở vị trí 180 độ là mình đã hoàn thành được nửa chu kỳ. Rồi. Yeah, so you're right. You're right. So you have run half cycle. Correct? Nghĩa là Can you change please the... Alright. nghĩa là ở điểm này là mình đã đi được nửa chu kỳ, đúng không ạ? Is the boss. So this is your half a cycle, correct? So we said in 2 milliseconds we have run half a cycle of this frequency. Nếu Yeah. mà ông xếp vô là con số 2 millisecond thì là như thế nào?
Hiểu không? Nghĩa là cái ảnh set trong phần mềm là 20 giây á, thì nó vẽ ra một cái nửa chu kỳ đầu tiên á, là từ 0 cho tới trừ 180 á. So in which frequency have we complete one cycle, full cycle? Thì bây giờ anh hỏi cái tần số nào mà nó bằng một cái chu kỳ hoàn chỉnh trên cái bảng này. Where do we have, which frequency have we complete one full cycle? 500. Any suggestions? 500 hẹp thôi. 500 hẹp. Điểm nào là 500 hẹp. Sorry, I thought. 500 I Hz. cannot hear you, brother. Correct. 500. You can see here, you don't need even any calculator. You start in 0, you go to 180, right? Go back, this is 0 again, correct? So it means we have all the way in the wheel. So for 500, we have complete one cycle, Rồi. correct? Dạ. Everybody agrees? Đúng không ạ? Đúng rồi. Everybody agrees. Now, Dạ. okay, for this frequency, I don't see, which frequency is this? This one, 2 kilohertz. 2 kilohertz. How many cycles have we done at the same time for 2 milliseconds? Ở cái How many điểm, cycles complete? 2 kHz thì anh hỏi là mình đã đi được bao nhiêu cái chu kỳ rồi? 3 cycle. Sorry? 3. Let's see. Let's see if it's true. Mình đếm nha. Rồi, chu kỳ. 1, 1, Rồi. 2, 2 này, 3. 3 này. 4, 3 cycles. 3 cái trên tới 2 nha. Rồi. You say 4. 4 cycles. Bingo. 4 chu kỳ ha các bạn. You start. Can you draw this? Không. No, no, that's it. Không nghĩa là Đi được 4 chu kỳ nha. Ở điểm 2 kHz là đã đi được 4 chu kỳ. Remember, 180 độ. we start in Ở 0. đây rồi, tới đây nè. Lần nữa chu kỳ. Bạn nhìn cái Run this way. quay. Đây là không này á. Không đây. We go back again to the same axis. 500 hẹp này. I'm gonna try to play. Lại một chu kỳ. Rồi mình nhìn cái hình cái bạch màu xanh nó There đi. you go. Look at this. Đó, nhìn See? thấy. Start in chu kỳ. 0 Ở đây cái kia. Rồi chu kỳ còn lại. Rồi đúng một chu kỳ. Đó. and finish in 0 again. Correct? Không biết kỳ không bạn? Nghĩa là từ 0 xuống tới trừ 180 độ là nửa chu kỳ. Và nó sẽ bắt đầu vào cái điểm là cộng 180 độ là phía trước ở trên á. Nó đi xuống lại không là nửa chu kỳ còn lại. Không phải không? Là mình đã hoàn tất một chu kỳ, một cái vòng tròn đi hoàn chỉnh, tương đương với lại là 360 độ trên cái bảng bên tay phải các bạn. Tới đây biết mình có nghĩa là tại phần mềm đó là mình đọc cái này thôi, trên phần mềm nó không có cái vòng tròn, mình phải hiểu được như cái vòng tròn nó đi nửa chu kỳ này. Xong mới lên trên kia. Đây một chu kỳ hoàn chỉnh là nó trở về không lại, rồi nó vẫn đi tiếp. Cái đây là 2 chu kỳ đi tiếp, 3 chu kỳ, tất cả những điểm không là chu kỳ mà đếm nè. Đây nè, xuống lên xuống, không biết cái này nó rõ ràng không nè. Nó cứ về không là một chu kỳ, mình đếm tới thôi. Rồi mình muốn coi tần số, mình coi cái trục nằm ngang ấy. Trong phần mềm có phương nằm ngang là theo tần số, mình đọc thôi, mình chiếu xuống như này. Anh chị mà làm AutoCAD mình chiếu chu góc xuống mình đọc, không tính toán vậy nha, mình đọc trên phần mềm thôi. Is the concept clear? Now we are gonna make it a bit more complicated. Thì tới đây không biết là đã rõ ràng chưa, tại vì cái phần sau này sẽ rất là hơi phức tạp một tí. And now you're gonna see the reason why. Now we have two signals. Please click on here, Bây giờ mình sẽ gửi 2 tín hiệu, click in here, mình and it will appear a green line. mình đích vào cái ô vuông thứ nhì. Alright? So, this is in 0. Which is the difference in degrees between this line and this line? Mình sẽ cho nó khác nhau về cái độ giữa 2 cái tín hiệu, một cái tín hiệu màu xanh da trời và tín hiệu màu xanh lá cây. Các bạn có làm kịp theo này cho mình tạo thêm mình khai báo thêm một tín hiệu nữa. Và nãy giờ mình làm là mô phỏng thôi. Mình lít cho cái ô vuông nhỏ mà phía dưới cái ô đầu tiên.
Lý do có một vài cái máy tính đó là cho cài phần mềm nhưng mà click vô ô tô không được. so laptop they can react the signal. You can read it? Sorry? They cannot react the signal here. So laptop they cannot read. They cannot read it? Really? Yep. Alright. Cho anh mượn cái hết máy. Alright, no problem. So basically, why this is so important? Because always we are going to measure at least two signals that we want to make it compatible, correct? Tại sao nó quan trọng? Tại vì luôn luôn khi mà chúng ta đo kiểm là chúng ta phải đo kiểm hai tín hiệu để mà so sánh, đúng không ạ? At a certain frequency range. Cái giải tần số nào đó. So we need to know which is the difference in time to make them work together, correct? Mình muốn thấy cái sự khác nhau khi mà chúng ta kết hợp hai tín hiệu. So if we see the result of these two signals together, it will be something like this. Thì phần mềm sẽ báo cho chúng ta biết là cái kết quả khi mà chúng ta kết hợp hai tín hiệu là cái đường nào trắng này. This will be the result. Anybody know why? Các bạn biết tại sao không ạ? Cái đường màu trắng là cái tín hiệu kết hợp giữa hai tín hiệu màu xanh. Thì câu hỏi là các bạn có biết tại sao nó ra cái hình màu trắng hay không? Hai tín hiệu cộng lại với nhau. You say the sum of the two signals. Sorry? The answer is the sum. Yeah, the white line, this line, and this line is the result of combining both signals. It's a combination result. Thì đúng rồi, cái đó là cái tín hiệu màu trắng là mình kết hợp cả hai tín hiệu màu xanh lại với nhau. So our goal for combine them properly is to put one on the top of the other one, overlapping. And then we will have summation, correct? As Pepe did yesterday. When two signals, we have them on time, with the same level and the coherence is good, we'll have summation, correct? Như là khi mà hai tín hiệu đó, có thể là ở một cái thời điểm nào đó, một số nào đó có thể là nó sẽ có cái hiệu ứng là nó triệt được nhau. Thì nhờ cái phần mềm phân tích này đó, chúng ta sẽ chọn được cái gọi là cái cấu hình gọi là để tín hiệu tổng á, đó là tín hiệu tốt nhất có thể. Đây nó cùng pha hoặc là nó thì anh sẽ chọn cái thông số đó. So what problem do we see in the screen? Thì hiện tại các bạn có thấy vấn đề gì hay không ạ? Đối với tín hiệu tổng, mình thấy gì trên bảng? Cái này là cái phần mềm nha, mình nhìn mình đọc. I wish I could speak Anh này trả Vietnamese. lời đang out of phase. Out of phase. Sorry? Out of phase. Out of phase, correct. Correct. What is phase? Cái nào trễ, cái nào nhanh anh? Cái sau nó nhanh hơn. Cái sau là cái Màu xanh lá cây đúng không? Xanh dương hay xanh lá? Xanh lá cho No, nó. no. The definition of phase. Phase is time, correct? Phase is time. Xanh lá nhanh hơn. Ngoài đầy lại cái So, if you have a time problem, Kém độ chu kỳ. offset. Tới 500 độ chu kỳ rồi. what would you do to fix it? Nghĩa là mình có vấn đề về cái phase tính thời gian đúng không? Đúng rồi. Thì để quyết định nó như thế nào anh sẽ nói. Thì mình nếu gặp cái vấn đề như vậy thì mình khắc phục nó như làm sao? tức là mình để giải pháp hay sao anh? You're so Lúc mà close. anh hỏi đang hỏi các bạn giải pháp như thế nào để ảnh mình đang tương tác mà mình Tức là để mình cho để cho cùng file hay sao ạ? Cho Tức là mình phải giảm cái thời gian tín hiệu mà đi nhanh. Nghĩa là bây giờ anh đây có hai tín hiệu trên bảng, nghĩa là bây giờ là cái phần mềm này đúng không? Đang mô phỏng là anh đo kiểm hai tín hiệu, anh nhìn thấy hiện tượng anh báo là bây giờ cái hiện tượng trên bảng đang là tín hiệu đang bị lệch pha, thì anh mới hỏi lệch pha như vậy thì mình giải quyết nó như thế nào? Giải quyết như thế nào? Lệch pha thì mình Cách nào? Ví dụ anh cho gì vô gì đó. Thêm delay hoặc khi mình đảo pha hoặc khi là mình có thể mình xử lý như thế nào đó. Đang có những cái cách các bạn là đọc hiểu phần mềm, hiểu hiện tượng và xử lý những cái vấn đề đang chiếu trên cái phần mềm này. Thì anh mới hỏi là tức là mình phải đảo hai tín hiệu mình cấp vào thì anh chọn mình cân lại cái thời gian. Okay, question. Let's make it easy. Let's make it easy. Let's make it easy. Mình cân lại cái thời gian. These two can you? Xong rồi. No. Sorry. We say we got two signals.
Rồi, bây giờ là hai tín hiệu ban đầu ha. On the screen we see two signals, correct? Đúng không ạ? Xanh lá cây và xanh da trời đúng không? Trên bảng này. Are they having the same frequency range? Nó có cùng đáp tiếng hay không ạ? No. Không. Why not? No. Tại sao không? Lớp tiếng cùng Why not? Same frequency range. Ủa tại sao mà cái câu anh hỏi là có cùng cái Hỏi bây giờ là hai cái tín hiệu này có cùng tần số không? Có cùng nếu không thì tại sao không đó? Nếu bên trên cái màn hình là em thấy là đáp tuyến là gần như là tương tự nhau. Là The same frequency. Sorry? Same. He's saying the same frequency. Same frequency. Right? Everybody agrees? Ở đây mọi người đồng ý không ạ? So there is not a frequency problem, correct? We are reproducing the same frequencies, correct? Đúng không ạ? Nghĩa là bây giờ đối với tín hiệu bản là không có vấn đề về frequency này. Hai được tín hiệu là không có vấn đề về tần số. Dạ, không có. Nhưng mà khi mà combine lại thì chúng ta sẽ thấy hiện tượng out of phase. Nó lệch pha với nhau. Rồi bây giờ anh hỏi cái câu hỏi tiếp của anh là cách xử lý của chúng ta là như thế nào? xử lý như thế nào thầy dạy chứ. Không xử lý chắc mình cân cái điểm canh lại thời gian của loa. Nói gì đi cho ông dạy. Tất nhiên là bạn này nói á, là khi mà đo như vậy á và nó đồng pha hết, đồng tần số hết, nhưng khi combine lại với nhau, phải không? Kết hợp hai đường tín hiệu lại với nhau mà hiện tượng nó xảy ra thì bạn nó sẽ đảo phanh hoặc khi đảo tín hiệu ha. Thì when we combine two signal with the white one, Một trong we hai see the problem tín hiệu. and to address this problem we should invert the polarization of one signal only. Okay, step by step, step by step. I want to know the answer of this quick question. So, we got two signals. Có hai tín hiệu anh. Blue and green. Xanh That's da trời clear. và xanh. Two signals. Same frequency range, yes or no? Có cùng tần số hay không ạ? Có. Đúng không? Cùng. Okay. Come. Yes. Yeah. Come. Em. There you go. So, two signals, same frequency range. Next question. Do they have the same level? Yes or no? Có cùng level, cùng ngưỡng hay không? Có. Yes. What is the result that we should have? Thì cái kết quả là như thế nào ạ? Bạn chỉ nói được trước khi phần mềm vẽ ra không ạ? Giống nhau. Which is, Giống nhau. yeah, and then the result of that combination is, there you go. Please translate one. Có nghĩa là nếu như mà nó đã cùng nhảy tần số và cùng mức độ, cùng level Thì cũng giống nhau. thì đáng lẽ kết quả ra phải là cộng 6 dB. Nhưng mà tại sao ở đây lại không xảy ra điều đó? Thì say Nó bị if pha. Yeah, yeah. I understand what he said, but I want you to translate to Vietnamese what he said. You ready? Fine. So, as per my colleague, we should have 6 dBs of summation, correct? Which is the combination of both signals. But if I click in summation, this is what's happening. nghĩa là khi mà mình đi đó là cộng Is he 6 wrong dB, or is he right? đúng không? Nhưng mà kết quả hình màu trắng nó ra như vậy thì cái câu trả lời của cái bạn kia là đúng hay sai à? Thì mình đi đó là cộng 6 dB đúng không? Tuy nhiên khi mà nó vẽ ra, phần mềm vẽ ra thì nó là những hình cái lộn vậy đó. Nó đâu có thời gian đâu anh. Như là all the report is strong, not 6 dB. Sorry. Say again. The other people say the not correct answer if the 6 dB. So, where is the problem? Thì cái vấn đề là gì ạ? He's right. Based on what we have studied, 1 plus 1 under certain circumstances is plus 6. He's right. Bạn chỉ đúng trên lý thuyết. But why is not happening? Tại sao đây là gì? We've got, sorry, Tại vì cái tín hiệu ở trên nó cái thời gian nó đang nhanh nó đang cộng hai delay mà delay đó nó cộng 2 mà. He said the first signal have some delay here. exactly. That is the answer.
Đó là cái câu trả lời chính xác. Tại sao nó thành cái lượng như vậy là do tín hiệu đầu tiên có cái gì đây? Exactly. Sao nó không cùng thời Yes. gian? Yes. Yes. So we got two signals, same kind of signal. Yeah. We have the same level, but we have this combing. Combing is called this. So as Pepe said yesterday, you have cancellation here, summation, cancellation, summation. Also, can you click? Sorry. Translate. Hiểu không? Như là trên lý thuyết mình nghĩ là từng hai tín hiệu cùng tần số cùng lại một thì sẽ cộng số đi, nhưng mà trường hợp này không phải ha. Thì có những lúc nó sẽ bị giảm xuống, những lúc nó tăng lên. Cái lượng gì đó hôm qua mình đã thấy đúng không? Cái cơm là cái lượng đó, xuống So, which is the signal that comes late? Thì có những lúc tín hiệu nó sẽ truyền lẫn nhau. Two signals, green and blue. Which one comes late? Cái nào trễ hơn cái nào? Tín hiệu màu xanh lá cây, hai tín hiệu màu xanh da trời. Tín hiệu 1, tín hiệu đầu. Blue one hay Blue comes late. cầm lên. Alright, why? Tại sao à? You're always so close. Cái thứ nhất là delay, cái thứ hai nữa cái vòng tròn nó đi nhiều hơn thằng kia. Because the first one have delay. Forget this one. Forget this one. Tức là trên Forget it. trên Forget it. Cái thời gian nó đi đâu? Look at the graphic. What makes you think? What makes you think that the blue one comes late? Nhìn hình mình phải trả lời được câu hỏi tại sao và tín hiệu màu xanh đi trễ hơn so với tín hiệu màu xanh lá cây bằng cái hình ảnh. Trả lời hẳn nha, đừng có nhìn cái thông số đi dưới nha. Mình phải nhìn hình ảnh mình trả lời thuyết phục. Vô trên hình ảnh tôi cho ra cái kết quả là gì? Đó, ý ảnh là muốn các bạn đã trả lời được. Và vô trên hình trên bảng tại sao tín hiệu màu xanh da trời đang bị trễ? Đó là câu anh hỏi. Tiếp tục nha. One answer is because it curved down. That's why it's late. Yes. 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 That is exactly what I want you to see. Đúng không ạ? Và cái đầu tiên Yes. nha. Remember. Đang đi xuống. Remember. If the trace comes down, comes late. Nếu nó đi xuống là nó thường là sẽ trễ. Hướng xuống nha, hướng đi xuống. On time, same time. Cái màu xanh là nó ngang rồi. Early. Nếu mà phía trên đó là nó sẽ đi nhanh hơn. Sorry. Early, on time, late. Nằm ngang là không có trễ, không có sớm nè. Nhưng mà phía trên là nó sẽ sớm hơn và phía nó đi xuống nó trễ. Đó là cái trả lời thuyết phục. Mình nhìn bằng hình ảnh và mình sẽ biết được là hiện tượng gì đang xảy ra. Còn mình che thông số dưới hình ảnh, ở dưới là mình mô phỏng, mình nhập liệu là delay bao nhiêu giây, nhưng mình quên nó đi. Khi mình đo là đâu có cái đó, cái này mình mô phỏng. Nhìn hình mình phải đoán được. So if I see this wrong result, which is what I don't want to, what should I do in order to fix it and get the 6 dBs that my colleague was saying? How can I fix it? Rồi bây giờ chúng ta giải quyết vấn đề này như thế nào ạ? Đối với tín hiệu màu trắng này, tín hiệu tổng của hai tín hiệu có đang bị cái lỗi xuống lên. Sao nè? He say add some more delay. To who? Reboot delay. Delay chỗ nào? Như thế nào? He say he put delay on the second signal with the read one. He add delay to the read one. Delay to? The read one. How much? Bao nhiêu? Đúng rồi. Trời, em là khách hàng mà giờ nó đi đây cái nhập bao nhiêu bây giờ? Bao nhiêu giây? 1 giây, 2 giây. Danny, can you click on the bottom some? On the bottom stop. Yeah, Yes. so click on it. 2. Okay. How much you gave? How much delay do you want to apply? 0.5 millisecond Okay. To the green one. to the red one. Okay. Can you apply 0.5 milliseconds and Yes. see what's going on? Rồi bây giờ mình làm vô 0.5. 2 mili giây. Từ 0.5 trước. Wait. Let's try one by one and then let's see why the things happen. Why the things happen. Rồi 0.5 đấy. This is you have applied 0.5. Còn trong năm thằng kia nó 0.5 cũng delay to the đúng green luôn. one. Yes. And this is the result.
Kết quả như thế nào ạ? Did we fix it? Có cố định được phần mềm, có cố định được cái vấn đề chưa ạ? No. Not for me. Yeah, oh my God, I have to love it. Please, an applause to my colleague. I have to love it. It's amazing. Thank you so much. Rồi bây giờ là cái câu trả lời của anh áo trắng là đưa một cái delay 0.5 mA vào tín hiệu số 2. Mình vừa làm xong bằng phần mềm cho kết quả màu trắng như vậy thì không biết là nó đã đạt được chưa? Chưa. Đấy, no. Exactly. Đúng rồi. Cái là chưa đạt ha. You still have a problem. Bạn thấy rồi. Then we move. Bây giờ mình tắt cái này đi, mình bỏ là cái đấy. Mình bỏ 5 ly ha rồi. Bây giờ tín hiệu màu xanh là không có delay nữa. Mình giả lập một cái tín hiệu khác ha. Bây giờ đặt một cái delay khác này. Có delay không có delay gì nữa. Rồi. So 0.5 is not the answer. Câu trả lời 0.5 không phải là câu trả lời đúng. Tối trường hợp này. Where is the first cycle, complete cycle? Bây giờ hỏi lại một nữa là vị trí nào là cái vòng tròn đó được hoàn tất cái vòng tròn đầu tiên, cái vòng tròn đầu tiên ở đâu trên hình này? Chu kỳ đầu tiên. Trong kỳ đầu tiên là em Hai. 500 Hz. Chu kỳ là All right. có All một right. ký là 2. So we can say that one goes one full cycle of 500 ahead of the other one, correct? Vậy là mình nói là cái tín hiệu nó đi màu xanh chân trời á, nó đi nhanh hơn cái tín hiệu màu xanh lá cây đúng không? Thì một chu kỳ của nó là ở cái vị trí là 500 Hz. Is that what you say, right? Đó là các bạn có đúng chỉ đúng không? Anh Is hỏi that lại đấy. correct? Nghĩa là mình đang nói là tín hiệu màu xanh ra trời đi nhanh hơn tín hiệu trễ đúng không? Trễ hơn tín hiệu màu xanh lá cây. Mình nghĩ là mình dùng từ là màu dương với màu lá đi ha. Với màu xanh cái nó hơi bị lẫn lộn chút xíu. Rồi, dương với lá nha. Rồi. Alright, so we said that we are one cycle of 500, one signal ahead of the other one. Is that correct? Is that everybody agrees? Nghĩa là một cái chu kỳ là 500 Hz thì có một cái tín hiệu nó đi trước một tín hiệu. So this is one cycle, right? One period. It has complete, right? So, sorry, one cycle. So which is the period of 500 Hz. How long 500 Hz Thì takes to complete the full cycle? Sorry? Cái thời gian để hoàn thành Right. một chu kỳ. Hoàn thành một chu kỳ của 500 Hz là mất bao lâu? It takes 2 milliseconds. So if one signal is ahead, one cycle, and one cycle equals to 2 milliseconds, we should apply 2 milliseconds, correct? Thì nếu mà một cái chu kỳ là 20 giây thì chúng ta sẽ dùng vì đây là 20 giây đúng hay không ạ? Everybody agrees? So if I put this summation, we have this, right? We have the offset. If I apply 2 milliseconds to who? To which line should I apply 2 milliseconds? Green one. I'm gonna do it. Anh sẽ tạo cái độ trễ 20 giây vào cái tín hiệu lá ha. There you go. Now his theory is complete. Để không ạ? You got the same level, yeah, the same frequencies, and at the same time. Nghĩa là chúng ta đã cùng So the three musketeers. cùng ngưỡng ha, cùng thời gian ha, cùng tần số thì cái lý thuyết trên 6 dB Nó mới được, nó mới hiệu ha, nó mới đạt đúng cái hiệu quả đó. Okay. tới đây mình được đi chứ ta không biết đâu. Nghĩa là mình nhìn cái hình mà mình ước được là cái số mình phải đưa vô là bao nhiêu ha. So that's why I said yesterday that this wheel is really important to understand. And that's why Pepe yesterday spent so much time talking about this. Because if we know how to interpret the information, we know what is the problem and how to fix it. Nghĩa là cái vòng tròn này nó rất cực kỳ hữu ích, giúp các bạn
đọc được thông số và dự đoán được, chứ không chúng ta cứ lay quay những con số như 0.5, 1 này nọ. Khi chúng ta không đọc được hết những cái hình ảnh mà cái phần mềm phân tích nó hiển thị ra cho chúng ta, thì chúng ta đọc hiểu được hết và hiểu cái rõ vấn đề thì mình xử lý nó rất là nhanh. So I'm gonna do one last exercise and you're gonna give me the solution, okay? Thêm mình nữa nha, một ví dụ các bạn là người đưa ra cái câu trả lời ha. Alright? Oops, you will see it. Okay. Tức là mình tính Rồi bây giờ kia lại nghe, như là mình không biết vậy, tại mình mô phỏng mà mình nhìn hình thôi, các bạn nhìn hình, I don't trust you. nhìn hình và đọc. Khoan, để từ từ. Không có góc quá nó như vậy được. Góc quá tôi với ông góc. Muốn đặt những câu hỏi khó. Bây giờ các bạn hiểu ra vấn đề này. Anh sẽ chiếu một cái hình như các bạn đâu ở hiện giờ đi, cái mô phỏng hai tín hiệu, dạng sự hiện tượng và mình sẽ đưa ra cái giải pháp. Thì để đưa ra giải pháp đó mình phải làm sao đọc hiểu được trên cái phân tích đó nó đang nói lên vấn đề gì. được chưa? Đó là cái mục đích của cái bài tập để anh sẽ đưa ra. Okay, last exercise. Are you ready, guys? Okay. Go. This one. Who can tell me? Who can tell me how much delay một I have giây. applied? Một giây. Rồi bây giờ là mình đặt trên cái này, mình sẽ trả lời là delay ấy là bao nhiêu? Không, cái chỗ kia là mấy ký. Đây nè. Thời gian bằng ký gì? Em đọc trên đó để em biết. I have applied delay to one signal, to one of them. I have applied delay to the blue one. How much? 0,5. 0,5 giây. 0,5. 0.5 second. Why? Tại sao? Một vòng đó là 1 ký. Tại sao? Anh làm luôn tại sao? Why? Cái là phải có tại sao? Nhìn hình hay Lý do nha? nhìn hình nha. Nhìn hình. Tại vì Nhìn cái QR của cái Một vòng đó là có 2 ký đúng không? một vòng nó chỉ có nửa vòng một ký của nó chỉ có không, chỉ có nửa vòng thôi. cứ Nửa chu kỳ. một nấc đầu tiên đó luôn là 31 hợp ha. Sau đó 3, 1, 25. Thì 2 ký là 0,5 giây. Cái điểm giữa là 1 ký ha. Okay, so my friend, it says 0.5. Từ cái điểm 0 cho tới 1 ký nó chỉ có 0,5 mm, chỉ có nửa chu kỳ thôi. He says go to go this signal go from 0 to the minute 180. 180 is half cycle and he calculates half cycle the periods Nó lấy mình tính là and he một vòng says luôn, mà nó có 2 ký. 0.5 second. Milliseconds. Millisecond. Sai đơn vị. Milliseconds. Yeah. Milli giây. Anybody has a different answer? Có ai có câu trả lời I'm nào not saying khác it's hay right. không? I'm not saying it's wrong. Nãy giờ chưa có Different answers. câu trả lời đúng sai nha, anh chưa có đưa kết quả. Thì anh muốn kết quả anh đọc và đưa cho một cái kết quả của mình phải tự tin lên thử coi nếu mình đọc. Thì khi mình đưa ra một cái câu trả lời thì anh luôn luôn hỏi là tại sao các bạn tìm câu trả lời đó dựa trên hình ảnh để coi mình có hiểu cái hình ảnh trên bản hay không rồi. Thành trên cái phần mềm mình tương lai chúng ta sẽ xài đấy. Nhưng mà đáng lẽ là mình tính một vòng chứ. Why? Có câu trả lời Một vòng mà 2 ký. 2 ký 0,5 giây. Cái tần số đầu tiên là ở một ký hạn và nó đủ chu kỳ. Là ý của bạn đó là khi mà nó xuống 2 kg hạt. Câu hỏi bên này là 1 kg hạt. 2 kg hạt. ngay điểm giữa là 1 kg hạt á em. Ngay tay kêu chị á. 1, Đó 2, là 1 ký. Là 1 kg á. Là 0,5. Em xin lỗi. Là 0,5. Vì dưới này không nhìn rõ được cái 2 ký này không ăn. Một chu kỳ thì nó hiện tần số bao nhiêu thì biết bao nhiêu giây thôi. Find each other. Find each other. 0,5 giây đúng rồi. 0,5 mm giây. 0,5 mm giây. Không cái vực. That's a word. Tại In màn hình nó mờ quá. Tất nhiên là khi mà em mở màn hình lên đó em nhìn trong đó là hai màn hình giống nhau. Rồi đây mình đi. Rồi Ngoài cái màn hình đó nó ở đây là 1 ký nữa. Ở đây là 1 ký 1 kHz. 2 kHz. 0,5 gì anh? 0,5 mm giây. 0,5 mm giây. 0.5 millisecond. Who? This guy.
I know. No, this guy, same answer. So this Do gentleman answer. said how long? How much? 0.5. 0.5. 0.5. Who else says something different? Có câu trả lời nào khác không ạ? Everybody agrees Hiện 0.5 tại or, là hai câu trả lời là 0.5 mili giây. or anybody has a different answer? Different opinions? Các bạn có đồng ý với câu trả lời của hai bạn này không? Đó. Ok. Yes. Everybody They agrees? are- Okay. I'm gonna apply 0.05 milliseconds to who? To which line? Thì bây giờ mình sẽ Cho 0.5 millisecond vô. vô cái tín hiệu nào? To the green. Green. Let's see what happens. Rồi. Now this is what we have. This is what we have. Cái này chưa có Now hỏi I'm nhiều. gonna apply the 0.5 milliseconds that you are saying and see what happens. Yeah? Sáng ở công ty không sáng? Sáng. Rồi bây giờ anh sẽ đưa 0.5 mili giây vào tín hiệu màu lá. 53.000 đó. Chúc mừng. There you go. Plus 6. No counting, totally clean. Tín hiệu rất là sạch đây. Bao nhiêu? Không phải nào. Mình xin thêm một chút xíu ha. Đây là cái cách ảnh hướng dẫn mình để mình biết đọc cái biểu đồ và mình cho cái delay vô cho nhanh nhất á. That's why it's so important to read the information, right? Because sometimes if I remove it, Thì anh nhấn mạnh lại một lần nữa là cái Ôi, cách phải đọc put a different thông one. tin là rất là quan trọng. if I put Đọc 0.5, hiểu thông tin. we are not completed. So sometimes we are gonna find traces. Vậy thì mình sẽ gặp ở thực tế nó cần đến cái thực tế và hiện trường mà mình sẽ đọc và hiểu thông tin trên cái phần mềm phân tích nó đang nói gì. Let me try to do something. I'm gonna do something like this. Just as a visual example, Thành ra là các bạn cố gắng hỏi nhiều hoặc là bạn đọc cái đó mình đọc được liền. Biểu đồ nó để. okay. Sometimes we are gonna see two traces like this. Họ thấy như vậy. That the distance, the time is not exactly one full cycle. These squares, 45 degrees, yeah, 90 degrees, and then 180 degrees. So each square, it means an amount of degrees. So sometimes for this frequency, it's only 90 degrees. So that's why you need to read it. You don't need to delay everything. You need to delay this small amount of degrees, not 360. Nghĩa là có những lúc tín hiệu nó không có hoàn tất một cái vòng tròn chu kỳ. Yeah. Thì mình phải đọc được để mình biết ở vị trí nào mình đưa cái delay vào. So the difference between these two traces for this frequency or for this frequency is different. So sometimes you're not gonna be lucky and say whatever, apply full cycle and everything is done. No. Sometimes you just need to move them 90 degrees, 45 degrees, 30 degrees to match them, depending on the offset. Chúng ta thấy thấy ở mỗi cái tần số thì cái khoảng cách này nó khác nhau đúng không? Anh Thật chạy ra đến là kia đâu có làm chưa được một chu kỳ. Yeah, so cái tần số. Một phần tư chu kỳ. therefore, Còn cái lý tưởng này nó đúng 1 second trở lại không? here, last question, and then we go for the coffee break. This is full cycle. Yeah, Đúng rồi, đi hết một vòng tròn. this is a quarter of a cycle. Đó là 1/4 vòng tròn, tương đương với là 90 độ, góc 90 độ. Which means 90 degrees. So if you need to apply an offset of 90 degrees, you need to divide it into 4, correct? Đúng, mình muốn là ở vị trí là 90 độ thì mình phải chia cái vòng tròn đó, nói chung chia cái chu kỳ ra làm 4 phần đúng không ạ? Cái bánh mình chia ra 4 phần rồi. Yeah, that's what I'm saying. So if this is for 1 kilohertz, Ví dụ như là cái vòng tròn 1 this is kHz. 1 millisecond, this is 1 millisecond, and I have an offset of 90 degrees. How much is that in time?
Nếu mà thời gian của một chu kỳ là 1 giây thì ở vị trí 90 độ là bao nhiêu? 1/4 giây. Với 1 ký đúng không? Đến số 1 ký. Chu kỳ thời gian của một chu kỳ là 1 giây. 0,25. 0.25 milliseconds. Exactly. So then you don't need to apply 1 second. You need to apply only the amount that you need. Correct? Thay vì cái này quan trọng nha. Thay vì mình tính được cái thời gian một chu kỳ đúng không? Là 1 giây thì mình không có đưa 1 giây vô, mà đối với cái cặp này ở 90 độ thì mình đưa là 0.25 giây. Quan trọng nha. Everybody understand Chứ nếu that? mình đưa đúng như cái lý thuyết 1 giây vô là mình sai. We will see later with more example. We are gonna do overlap many times. So we will see later. So what I want to remark is how important it is to understand this wheel. Anh muốn nhấn mạnh là cái vòng tròn nó đặt ở rất là nhiều lần, rất là quan trọng. Mình phải nắm được cái lý thuyết của cái vòng tròn khi mà cái nói về pha đó là phải cũng rất là quan trọng. So if you know how to read the wheel, you got the solutions for all your questions. Nếu các bạn đọc được những thông tin trên cái vòng tròn thì cái giải pháp nó sẽ đến rất là nhanh. Chúng ta không có lay quay thử này thử kia, nó đi đúng cái đường lối đó, đúng cái trọng tâm đó, thì cái giải pháp nó sẽ đến trong tích tắc. Now I'm gonna make it more complicated. Một vấn đề I'm gonna make it hơi more khó. complicated. It's my turn. I'm gonna make it more complicated. I'm sure that you got the answer. So. Yep. Đó là cái này. Okay. Signals. Cool. Okay. This is a tricky question. Oops. Sorry. There's another one. Doesn't work. Okay. We'll do it later. Let's go for the break then. Yeah. Tell it that we go for the coffee break. What do you say? Tell it to me. Chắc mình tạm nghỉ cái 5-10 phút gì đó thì mình sẽ trở lại, chứ mình lý thuyết nhiều quá để cho cái thư như vậy khó xíu, rồi mình sẽ đi một cái phần sau nó hơi khó hơn tí nha. Anh đang đưa các bài tập để các bạn làm trên cái phần mềm đưa ra